Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ mượn một cái account để từ đó tư vấn cho cái account này. Đồng thời là share những cái suy nghĩ của mình về cái account này để cho anh em, những người chơi free to play, để chúng ta có thể nhìn vào account để từ đó có thể rút được kinh nghiệm cho cái app của mình. Ok, thì đây là một cái account của S45. Họ đang ở trên Cairo và chủ account này thì không muốn show về những cái thông tin liên quan đến chủ app, thì mình sẽ xin phép là public để ẩn những cái thông tin này nhé. Thì mình trong video clip này thì mình chỉ xoay quanh tập trung chủ yếu nói về những cái sai lầm phổ biến của tất cả những người chơi và cụ thể là cả cái chủ app này, để từ đó anh em có những cái bài học chúng ta rút kinh nghiệm. Ok. Rồi, trước tiên chúng ta sẽ cùng xem cái phần nghiên cứu của account này đã được nghiên cứu được đến đâu. Với cái mức lực chiến là 60 triệu thì cái bảng nghiên cứu của account này nó đang khá là rối rắm và khá là dàn trải. Mình nhìn thấy là hầu hết tất cả các tiêu mục, đề mục của các mục đều không được full tất cả. Mục công nghiệp thì đang 153 trong 154 còn thiếu, và mục quân đội thì chúng ta cũng còn thiếu rất nhiều, mới có 2 đơn vị lên được level 200, trong khi đó hai cái công nghệ cực kỳ quan trọng liên quan đến tăng hỏa lực và độ bền thì chúng ta lại không. Và cái cây vinh dự thành phố thì account này còn thậm chí chưa mắc nổi được cái công nghệ giải phóng để cho chúng ta có thể nhân được 200% cái phần thưởng cũng như là điểm khi chúng ta đua vinh dự. Đây là một trong số những sai lầm cực kỳ phổ biến của nhiều người chơi, là bởi vì chúng ta có nhiều mục nghiên cứu quá, thành ra là chúng ta đầu tư dàn trải vào tất cả các mục nghiên cứu này, cho nên là chỗ nào cũng có, thành ra là nó cực kỳ là yếu. Cái app của anh chàng này rất yếu và khả năng đua được top 1 của các vinh dự thành phố là không có. Mà đã không đua được như vậy thì chúng ta không có nhiều tài nguyên cũng như là không có nhiều đồ đạc để chúng ta có thể upgrade được. Điển hình nhất ở đây là bạn có thể thấy là tham gia đến tận City 4 lần thứ mấy rồi, nhưng mà cái cây công nghệ này nó không có, thành ra là đến cái mục nhận thưởng này chúng ta sẽ không được nhân 2. Đây là một điều rất là đáng tiếc, và có lẽ là tất cả những người chơi free to play chúng ta nên cố gắng là hạn chế cái việc này. Mà khi bắt đầu lên đến City 2 một cái thôi là chúng ta sẽ cần phải nghiên cứu được cái công nghệ giải phóng rồi. Rồi tiếp theo là đến các trại lính và các công trình ở trong cái account này. Mình thấy là trại lính thì tối đa mới có level 30, trong khi đó những cái công trình phụ trợ như là tường thành kiên cố thì chưa có cái nào này. Đấy, hoặc là pháo phòng không thì đang là level 31 này. Đấy. Ok. Và một cái điều mình rất là ngạc nhiên là cái tài khoản này nâng cấp rất nhiều các cái nhà tài nguyên ở trong này, thậm chí có những nhà lên đến level 30, level 31. Đây là cái sai lầm thứ hai của rất nhiều người chơi, bởi vì là gì, chúng ta không có nhiều tài nguyên và không có nhiều cái nguyên liệu sản xuất. Thế thành ra là anh em cứ nhìn thấy các cái mũi tên màu xanh nó hướng lên là mình bị ngứa tay, mà một khi đã ngứa tay thế là mình bấm nâng cấp nó cái thôi. Tiện là để nhiều người tiện là để ăn 2.500 vàng mà khi mà chúng ta lấy được 2.500 vàng nó rất nhỏ như vậy thôi, nhưng mà chúng ta sẽ phải đợi rất lâu để có thể đủ điều kiện để nâng cấp các trại lính. Mà trong khi đó cái trò chơi game này là trò chơi game chiến tranh chứ không phải trò chơi game nông trại nhá. Mà trại lính không có thì chúng ta sẽ không làm gì được. Rồi, cái điểm yếu thứ ba của cái account này đấy là chúng ta chưa full được cái phần chiến dịch. Đây là một cái sai lầm cực kỳ lớn thứ ba nữa. Nó khiến cho cái tài khoản này nó thọt một cách âm thầm theo thời gian, theo 5 tháng. Và một khi chúng ta không có đủ điểm chiến dịch thì chúng ta không thể mua được tất cả các món hàng giảm giá ở trong này. Điển hình như ở đây anh em nhìn thấy, chúng ta chỉ mua được một vài thứ rất là lặt vặt, trong khi đó rất nhiều thứ giảm giá rất đáng giá trị mà lại không mua được. Đấy là cái thọt tiếp theo nhá. Mà đã thọt như vậy thì cực kỳ là rất là lâu để chúng ta có thể đuổi được những người chơi cày chay khác. Rồi tiếp theo là liên quan đến cái phần sĩ quan. Chúng ta sẽ cùng xem xét qua một vài cái sĩ quan để xem cái tài khoản này nó nâng cấp như thế nào để chúng ta có thể rút kinh nghiệm. Ok. Rồi, hiện tại là cái account này đang chơi ở những cái máy chủ vừa mới mở được 180 ngày, được mấy hôm thôi. Thành ra là chúng ta sẽ có thêm một vài cái sĩ quan nữa
Nhưng trước khi tiến lên 180 ngày thì cái account này đầu tư vào dàn sĩ quan mình đánh giá là không tốt lắm. Bởi vì tất cả các sĩ quan mà anh chàng này chơi thì đều không được max skill. Đó, và level thì chúng ta có thể nhìn thấy là có thể đầu tư tập trung vào level được. Nhưng mà những cái skill của các sĩ quan thì không có. Điển hình nhất là cỗ máy chiến tranh, 180 ngày rồi mà chúng ta chưa có nổi một cái anh chàng cỗ máy chiến tranh max skill để chúng ta có thể chiến đấu được đối với các người chơi khác. Mà anh chàng này là một trong số những anh chàng cực kỳ đáng giá để chúng ta có thể đầu tư nhé. Bởi vì bây giờ nếu như mà bạn lên đến 180 ngày rồi thì chúng ta lại còn có nhiều lựa chọn sĩ quan khác, thành ra là chúng ta sẽ bị phân tán. Đây chính là những cái sai lầm phổ biến của nhiều người chơi, là thấy cái sĩ quan nào nó cũng hay ho và chúng ta không biết là chúng ta phải lựa chọn những sĩ quan nào. Và càng về sau này thì rất nhiều sĩ quan mới ra đời khiến cho chúng ta có thêm những cái sự băn khoăn và bối rối nhất định. Đây, hãy cùng xem xét qua một lượt tất cả những sĩ quan của cái account này nhé. Rồi tiếp theo là mũi giáo thần này, bộ kỹ năng này. Rồi anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng cũng lại có những bộ kỹ năng này. Thần công sấm sét này. Rồi là thần kiếm quốc gia, hoặc là cái cô nàng Percy thì ok rồi. Rồi đây là Bạch Lang thì có thể kiếm được ở nhiệm vụ hàng ngày. Rồi anh chàng thợ săn mùa đông, chúng ta cũng thấy có một vài cái tượng được đầu tư vào anh chàng thợ săn mùa đông. Rồi, cái account này có đầu tư về thủ hộ, cho nên là đây chắc chắn là sĩ quan chính dành cho các đơn vị xe tăng của cái account này. Và mình thấy cô nàng Mary đã được max tốc, max skill rồi, trong khi đó những cái cô nàng khác hoặc anh chàng khác thì không có. Rồi sĩ quan máy bay chúng ta cũng thấy chưa có bất cứ một cái sĩ quan máy bay nào đủ ổn để có thể chơi được không quân. Mà đến 180 ngày rồi, lực lượng không quân của cái account này nó cực kỳ thấp và cực kỳ yếu anh em ạ. Rồi phần tiếp theo chúng ta sẽ cùng xem kho đồ của anh chàng này. Thì ở đây chúng ta có một cái kho đồ rất đẹp, bởi vì anh chàng này không mắc nhiều sai lầm, quá nhiều sai lầm giống như những người chơi khác. Mà ở đây anh chàng này đã có những sự đầu tư và nghiên cứu kỹ lưỡng về cái hướng chơi cũng như là nâng cấp quân đội. Thành ra là chúng ta sẽ không có nhiều các cái phôi thừa. Ở đây thì hầu hết đều thấy có những cái đơn vị 7.1 hoặc là có một đơn vị xe tăng chiến đấu hiện đại. Đó là xe tăng chiến đấu chủ lực của Đức. Và anh chàng này đang muốn chơi về thêm đơn vị trực thăng nữa. Nhưng theo lời khuyên của mình thì hiện tại anh ta cứ nên đầu tư về cho cái xe tăng chiến đấu chủ lực của Đức này. Nó lên ổn hơn nữa, hoặc là chúng ta cố gắng kiếm được các đầu đạn cũng như là điểm kinh nghiệm để có thể nâng cấp được 4 chiếc xe còn lại lên đến level 200. Đây là một điều cực kỳ quan trọng. Ok, do là chúng ta sẽ không có nhiều bản thiết kế hoặc là bản nguyên mẫu để chúng ta có thể nâng cấp được một chiếc xe lên mạnh nhất. Thành ra là tất cả những người chơi chúng ta cần phải đầu tư vào một phe nhất định thôi. Rồi chúng ta sẽ cùng xem phần shop VIP anh chàng này mua những cái gì. Do là chúng ta không mắc được công nghệ giải phóng, thành ra là vàng chúng ta rất là thiếu thốn. Nhưng mà cái account này cũng đã được đầu tư tiền bạc vào nó rất là nhiều, nhưng mà chúng ta không đủ tiền không đủ vàng để chúng ta có thể mua được những cái món đồ rất giá trị ở trong shop VIP. Mà hầu hết cái tài khoản này lại đi đầu tư vào bánh răng, vào cờ lê hoặc là vào những cái đồ khác. Thành ra là chúng ta không có nhiều vàng để đầu tư vào hai cái quan trọng nhất, đấy là cấu kiện tinh chế của lục quân và cấu kiện tinh chế của không quân. Thì một cái lời khuyên của mình đấy ở trong rất nhiều video clip dành cho người chơi mới, thậm chí là free to play, đó là chúng ta sẽ cần phải xác định xem là cái shop VIP chúng ta mua những cái gì. Và tốt nhất là cái shop VIP thì chúng ta chỉ nên mua những cái món đồ free nhé. Ok, thậm chí là trong shop đấu trường như anh em vừa nhìn thấy là chúng ta có thể thấy cái account này mua rất là lung tung. Trong đó có những cái món đồ giá trị đấy là bình năng lượng thì anh ta lại không mua. Chính vì cái bình năng lượng này nó sẽ giúp chúng ta trải nghiệm cũng như là kiếm được rất nhiều món đồ ở trong trò chơi game này. Rồi ok, có lẽ là cái clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Trước khi kết thúc cái video clip này, mình tổng kết lại những sai lầm ở trong cái account này để anh em có thể rút kinh nghiệm. Một là cái phần nghiên cứu của account này chúng ta nghiên cứu quá là dàn trải, chúng ta không đầu tư vào những cái mục cực kỳ quan trọng, đó chính là cái công nghệ giải phóng để giúp chúng ta có thể là đua được các cái sự kiện ở trong trò chơi game. Cái thứ hai là về mặt công trình, chúng ta nâng cấp các công trình không có sự đầu tư hoặc là không có tập trung, mà đáng lẽ những cái công trình mà chúng ta nên đầu tư thì lại không được đầu tư, mà những công trình mà chúng ta nên bỏ qua thì chúng ta lại đâm đầu vào. Thành ra là chúng ta sẽ bị tiêu tốn tài nguyên và các phần nguyên liệu. Cái thứ tư là cái thứ ba đó chính là cái phần chơi chiến dịch.
chúng ta càng phải cố gắng hoàn thiện cái phần chơi chiến dịch càng sớm càng tốt. Bởi vì nếu như chúng ta làm chậm thì chúng ta sẽ bị thọt dần theo thời gian. Người chơi nào mà càng clear chiến dịch càng sớm thì chúng ta sẽ càng có nhiều điều kiện kinh tế để chúng ta có thể trang trải cho những cái mục đua sự kiện ở trong trò chơi game này. Và cái thứ tư đó chính là cái phần nâng cấp sĩ quan. Chúng ta chỉ nên xác định đầu tư vào 1-2 sĩ quan trước thời điểm 180 ngày thôi, chứ chúng ta không có nhiều tượng vàng để chúng ta đầu tư dàn trải. Bạn càng đầu tư dàn trải thì bạn càng yếu về sau, và chúng ta sẽ rất khó để sửa, trừ phi là chúng ta sẽ phải đầu tư rất là nhiều tiền bạc vào trong trò chơi game này nhé. Rồi, đó chính là 4 cái sai lầm phổ biến ở trong cái account này, để hy vọng là bạn rút kinh nghiệm. Và mình sẽ hẹn gặp lại anh em ở trong video clip lần sau liên quan đến tư vấn cách sửa được cái account này nhé. Hẹn gặp lại anh em ở trong cái video clip đó. Còn bây giờ goodbye, see you again.